It's good to see you. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Moony Fabulous. Như video lần trước mình có nói thì bắt đầu từ những video về sau mình sẽ làm những video hướng dẫn và chia sẻ các bạn những món ăn thích hợp với những người đang trong chế độ ăn kiêng keto. Và ngày hôm nay với video hướng dẫn đầu tiên này thì mình sẽ làm một món cực kỳ đơn giản và nguyên liệu cực kỳ dễ mua luôn. Có thể là một số bạn đã biết món này làm như thế nào rồi, nhưng những bạn nào chưa biết thì hãy xem đến hết video này nha. Và ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món bột chiên keto. Nào cùng bắt đầu thôi. Và đầu tiên chúng ta sẽ đến với nguyên liệu để tạo nên món bột chiên keto. Đó chính là đậu hũ miếng. Đây là nguyên liệu không thể nào mà thiếu được trong cái món này. Đó, đậu hũ miếng này thì Moon đã tìm mua trong siêu thị. Các bạn có thể ra chợ đến các hàng đậu hũ để mua cũng được, nhưng mà Moon đã ăn rất là nhiều loại rồi và rút ra được kinh nghiệm về cái đậu hũ này nè, và giới thiệu đến các bạn. Tại vì cái loại đậu hũ này á, khi chiên lên ăn rất là giống bột chiên luôn. Và tiếp theo nguyên liệu không thể thiếu đó chính là 2 quả trứng gà. Các bạn nếu mà không thích ăn trứng á, thì không bỏ trứng cũng được, nhưng mà Moon khuyên là nên bỏ trứng vô ăn cho nó ngon. Tiếp theo chính là hành lá. Cái hành này tí nữa Moon sẽ chia một nửa ra để đánh chung với trứng, còn một nửa thì Moon sẽ làm mỡ hành. Tại vì Moon ghiền ăn mỡ hành lắm, sẽ rưới mỡ hành lên cái phần bột chiên á, ăn kèm rất là ngon. Tiếp theo đó chính là cải ngọt. Với lý do là Moon không có ăn được đu đủ với lại đồ chua, cho nên là mình thiếu về cái phần rau á, Moon sẽ bổ sung vô là cải ngọt. Cái cải ngọt này tí nữa Moon xào lên và ăn kèm chung với bột chiên, cũng ok lắm nha các bạn. Còn nếu mà các bạn ăn được đu đủ với đồ chua bình thường á, thì mình cũng có thể dùng hai cái món đó để mình ăn theo kiểu truyền thống luôn. Đối với đậu hũ miếng á, thì Moon chỉ lấy khoảng 100g đậu hũ miếng thôi. Và lưu ý là các bạn nên xắt thiệt mỏng. Nếu mà xắt mỏng như vậy thì các bạn chiên lên nó mới giòn và nó ăn mới giống như bột chiên thiệt. Nên là cắt mỏng ra nhé. Đây là dĩa đậu hũ sau khi Moon cắt mỏng ra. Thì đây, các bạn chỉ cần cắt mỏng như vậy thôi, mỏng khoảng vậy nè, mà không biết nó là bao nhiêu mm nữa, nhưng mà các bạn nhìn giùm Moon nha. Chỉ cần cắt mỏng vậy thôi là khi mình chiên lên nó giòn y chang như bột chiên vậy đó. Trước khi chiên đậu hũ thì chúng ta sẽ làm mỡ hành trước. Cho một tí xíu dầu vào. Bây giờ các bạn kiểm tra độ nóng của dầu. Đó, dầu đã sôi rồi nha các bạn. Thì mình sẽ đổ hết dầu này ra cái chén hành lá để làm mỡ hành. Vẫn là cái chảo này, các bạn cho thêm dầu và chúng ta bắt đầu chiên đậu hũ. Đợi dầu nó nóng một chút thì chúng ta sẽ bỏ đậu hũ lên chảo và chiên.
bạn chiên cho đến khi nào mà đậu hũ vàng và giòn thì chúng ta sẽ bỏ ra một dĩa riêng. Đậu hũ đang vàng giòn lên này, các bạn có thấy không? Coi chừng bị khét nha. Chúng ta chiên lửa vừa thôi. Và tiếp theo chúng ta sẽ đến với phần tạo nên linh hồn của món bột chiên keto này, đó chính là nước chấm. Đầu tiên là đường, thì ở đây Moon sử dụng đường stevia. Moon sẽ cho một muỗng đường vào, 1 muỗng cà phê đường. Thì cái đường này nó ngọt hơn đường bình thường nhiều lắm các bạn, nên là Moon chỉ cho 1 muỗng thôi. Tiếp đến là giấm táo. Moon sẽ sử dụng 1 muỗng cà phê giấm táo. Tiếp theo là 2 muỗng cà phê nước tương. Bị đổ rồi. Tiếp tục đó là nửa muỗng cà phê dầu hào. Và cuối cùng đó chính là 6 muỗng cà phê nước ấm. Đến bước này thì các bạn khuấy đều lên nha. Khuấy làm sao cho đường nó tan ra và mình nếm theo cái vị của mình á. Nếu mà các bạn thấy nó chưa đủ ngọt thì có thể thêm ngọt, chưa đủ chua thì cũng có thể thêm giấm. Còn cái này là Moon chỉ làm theo công thức mà cá nhân Moon cảm thấy là ăn nó vừa miệng thôi. Đây là nửa chén hành hồi nãy Moon chia ra, bây giờ Moon sẽ đánh trứng thẳng vào cái chén hành này luôn. Thường á là Moon thấy người ta toàn là đập thẳng trứng trên bột chiên không à, nhưng mà Moon sợ ăn cái lòng trắng với lòng đỏ nó không hòa vô nhau á, nó hơi kỳ, cho nên là Moon phải đập trứng vào hành rồi đánh lên như vậy luôn, lúc nào cũng phải vậy hết. Còn các bạn muốn ăn kiểu truyền thống thì mình cũng có thể làm theo kiểu truyền thống thôi. Bây giờ Moon sẽ tiến hành xào cải ngọt. Và đây là cái phần cải mà Moon lấy ra từ cái bịch lúc nãy á, Moon đem đi rửa sạch. Moon cho thêm một xíu tỏi vô để cho cái cải của mình nó thơm á. Rồi chảo nóng thì chúng ta sẽ cho cái phần thân của cải vào trước, tại vì cái phần này sẽ lâu chín hơn cái phần lá. Sau đó các bạn cho phần lá vào để mình xào cùng luôn. Trời ơi, xào cải ngọt mà cái mùi tỏi nó thơm lên mà đói bụng luôn á các bạn ơi. Bây giờ cải ngọt của chúng ta đã được rồi nha, thì chúng ta sẽ bỏ ra một cái dĩa riêng. Bây giờ chúng ta sẽ bỏ lại vào chảo những miếng đậu hũ mà lúc nãy chúng ta chiên. Ở bước này á, mình không cần phải chiên đậu hũ thêm cho nó vàng nữa, tại vì bước này mình chỉ cần bỏ trứng hồi nãy mình đánh lên thôi là đã hoàn thành xong món ăn của mình ngày hôm nay rồi. Chảo đã nóng rồi, bây giờ chúng ta sẽ bỏ trứng vào.
để trứng có thể chín ở phần trên á, thì Moon sẽ dùng một cái nắp để đậy lại. Mình chiên với lửa nhỏ thôi. Mình để chừng 30 giây là trứng ở trên nó chín rồi, là đã có đồ ăn cho chúng ta măm măm vào buổi trưa nay. Ta-da! Trứng của chúng ta đã chín rồi. Bây giờ đã đến lúc chúng ta bày ra dĩa và trang trí thôi. Xin chào mọi người. Moon đã trở lại rồi đây. Và đây là thành phẩm bột chiên keto của Moon. Mọi người thấy thế nào, có giống bột chiên thiệt không? Bây giờ Moon sẽ ngồi ăn và cảm nhận về cái dĩa bột chiên keto này. Hồi nãy Moon có cho thêm một xíu tương ớt vào cái nước tương pha loãng này nè. Đây, không biết mọi người thấy không, mà có tương ớt vô nó ăn sẽ ngon hơn. Bình thường không biết mọi người sao nha, chứ Moon mà ăn bột chiên bình thường á là toàn là ăn kiểu chấm thôi, chứ không bao giờ chan nước tương lên hết trơn á. Rồi thử một miếng đầu tiên. Khó lấy với trứng nó nhiều, cái trứng nó dài quá khó lấy. Ok. Này, mọi người thấy có ngon không? Nhìn giống miếng bột chiên thịt không? Đó, mọi người nhớ là phải sắc mỏng ra nha, nó mới giống. Rồi sau đó là sẽ chấm vào nước tương. Hơi dính. Chấm thêm miếng tỏi. Tỏi hồi nãy Moon xào nè. Ăn cái này á nghe mùi đậu nành ghê luôn, tại vì nó làm từ đậu nành mà. Ăn có thể là giống khoảng 70% so với bột chiên thiệt. Nhưng mà ăn giảm cân mà mọi người, ăn keto mà, khó ăn là may lắm rồi, chứ mình cũng không thể đòi hỏi nhiều. Ăn mà có thêm miếng mỡ hành ngon. Thêm miếng rau. Vậy với cải ngọt không ghiền lắm. Mình thích ăn cải ngọt lắm luôn á. Mà bị cái không ăn được đu đủ, nghĩ tại sao? Ăn nghe vô cái mùi nó đối với Moon nó hơi kỳ từ nhỏ luôn á nha. Mỗi lần đi ăn bột chiên mà mẹ cứ đưa đu đủ là toàn để cho mẹ ăn thôi, chứ không bao giờ ăn đu đủ hết, tại không có hợp á. Nhưng mà nhiều người ăn mà Moon thấy nhìn thèm ghê, xong rồi mình thử mình thấy trời thì chắc nó không có hợp với mình. Mà một số quán bột chiên khác á, Moon thấy ở ngoài đường á, người ta vẫn bỏ cải ngọt xào nha. Từ đó Moon mới lấy ý tưởng á, Moon làm cái món này ăn kèm chung với cải xào cũng ngon lắm. Miếng chung rồi ngon quá. Ăn kẹp chung một miếng đậu hũ, kẹp chung miếng rau miếng trứng, trời ơi.
Mình chỉ còn dính. Cái video đầu tiên á, cho nên mua làm món đơn giản và cái nguyên liệu này rất là dễ tìm cho mọi người. Cái video sau mình sẽ làm một số món phức tạp hơn. Nhưng mà nếu mà mọi người có nhu cầu muốn làm món gì á thì comment ở phía dưới, Moon sẽ nghiên cứu thử và làm thử cho mọi người nha. Thêm nước nữa. Mình nhắc lại lần nữa làm cái món này người phải sắc cái miếng đậu hũ á cho nó mỏng, càng mỏng ăn càng ngon. Nếu mà sắc vậy quá giống như đậu hũ chiên bình thường vậy, không có giống bột chiên. Nãy em cắt 100g đậu hũ á, mình chiên đâu có hết đâu. Tại cái chảo nhỏ quá vậy mà thấy cũng nhiều quá, ăn mấy miếng là đủ rồi. Phải có 2 đứa trứng nữa mà. Chiều còn ăn nữa, chiều còn ăn chiều nữa, ăn nhiều quá dư đạm là không được, là không tốt. Ngon quá. Ăn thêm miếng nữa, có ớt vô á, nó cay nhẹ nhẹ, nó kích thích vị giác. Cái nước tương này bình thường mọi người làm rau xào mọi người chấm cũng ngon lắm, nhưng mà như thế ăn với bột chiên ngon không. Nó hành chấm nước tương. Cái mà hành nữa ngon này. Nếu mà mọi người có thời gian á mình hay phi thêm ấy lộn rồi để sao thắng tấp mỡ, rồi mà mình thắng thêm một miếng tấp mỡ nữa mình bỏ lên mình chấm nước tương có mỡ rất ngon. Còn 2 miếng đậu hũ nữa là xong rồi, mà chắc mình sẽ dừng video tại đây tại vì sợ ngồi ăn mà nói dài dòng quá mọi người không xem. Thì bạn nào mà đang trong chế độ ăn keto giống như Moon á mà không biết phải ăn cái món gì mỗi ngày thì hãy subscribe và nhấn cái chuông thông báo cho kênh Moony Fabulous nha. Và mình hứa là sẽ ra video về các món ăn keto mỗi ngày. Mình sẽ ráng nhất có thể, tại vì mình tự nhiên từ lúc vào keto cái đam mê nấu ăn dữ dội lên mọi người. Mà lên group keto thấy một số bạn vẫn kiểu lăn tăn là không biết hôm nay ăn cái gì, thì muốn mới nảy ra ý tưởng mình làm cái kênh này để chia sẻ với mọi người và cùng giảm cân với mình luôn, và giữ vóc dáng thiệt đẹp chứ mập lên sợ lắm mọi người ơi. Xin chào tạm biệt mọi người nha, hẹn gặp lại mọi người trong các video tiếp theo. Bye bye.